một điều rất kỳ lạ về Hàn Quốc. Bạn có thể đứng trên một ngọn núi phủ tuyết, vài giờ sau nhìn thấy biển xanh bên những vách đá núi lửa, rồi kết thúc ngày giữa những cung điện cổ hàng trăm năm tuổi và một thành phố rực sáng như bước ra từ tương lai. Nhưng điều khiến Hàn Quốc đặc biệt không chỉ là cảnh đẹp, mà là cách thiên nhiên, lịch sử và cuộc sống hiện đại tồn tại cạnh nhau, đôi khi chỉ cách nhau một chuyến tàu. Và trong hành trình hôm nay, chúng ta sẽ đi qua 10 địa điểm đẹp nhất của Hàn Quốc. Đặc biệt, vị trí đầu tiên có thể khiến bạn hiểu vì sao có một hòn đảo được xem như một trong những kho báu tự nhiên đặc biệt nhất của đất nước này. Bắt đầu từ Jeonju, nơi Hàn Quốc dường như chậm lại. Giữa một đất nước nổi tiếng với tốc độ, công nghệ và những thành phố không ngủ, Jeonju lại giữ được một nhịp sống rất khác. Những mái nhà hanok cong nhẹ, những con đường lát đá, những bức tường thấp và người mặc hanbok đi giữa khu phố cổ tạo nên cảm giác như bạn vừa bước qua một cánh cửa thời gian. Nhưng Jeonju không phải một bảo tàng đứng yên. Những căn nhà truyền thống nằm cạnh quán cà phê, cửa hàng thủ công và những món ăn địa phương nổi tiếng. Chính sự giao thoa ấy làm nơi này đẹp theo một cách rất Hàn Quốc, quá khứ không bị bỏ lại phía sau mà được đưa vào cuộc sống hiện đại. Nếu muốn trải nghiệm Jeonju trọn vẹn, một ngày là đủ để tham quan những điểm chính, nhưng ở lại một đêm sẽ cho bạn cảm nhận rõ hơn sự khác biệt khi những con phố trở nên yên tĩnh. Rời khỏi những mái nhà cổ, chúng ta đến một nơi hoàn toàn khác, Sancheon Bay. Nhìn từ trên cao, nơi đây giống như một bức tranh được vẽ bằng những dòng nước uốn lượn, những cánh đồng lau sậy và những ngọn đồi thấp bao quanh vùng đất ngập nước. Nhưng vẻ đẹp của Sancheon không chỉ nằm ở khung cảnh. Đây là một hệ sinh thái cửa sông được bảo tồn rất tốt, nơi các vùng lau sậy trở thành môi trường sống và nơi trú ẩn của nhiều loài sinh vật, trong đó có các loài chim di cư. Korea Tourism Organization đặc biệt giới thiệu khu vực này với những con đường xuyên qua đồng lau và góc nhìn từ Yongsan Observatory. Và nếu có một khoảnh khắc đáng chờ nhất, đó chính là cuối ngày. Khi mặt trời hạ thấp, ánh sáng nhuộm đỏ bầu trời, còn những dòng nước giữa đồng lau bắt đầu phản chiếu màu hoàng hôn. Có những nơi đẹp vì bạn nhìn thấy chúng. Sancheon Bay đẹp hơn khi bạn chịu đứng lại và chờ. Số 8. Nami Island. Một địa điểm đặc biệt bởi nó gần như có 4 phiên bản khác nhau trong một năm. Mùa xuân, những hàng cây khoác màu xanh non. Mùa hè, cả hòn đảo chìm trong màu xanh dày đặc. Nhưng khi mùa thu đến, những hàng cây ngân hạnh và bạch quả biến con đường thành một hành lang vàng đỏ đầy chất điện ảnh. Còn mùa đông lại biến nơi đây thành một khung cảnh hoàn toàn khác khi tuyết phủ lên những thân cây trơ lá. Chính sự thay đổi theo mùa khiến Nami Island trở thành một trong những địa điểm rất dễ tạo footage đẹp. Nhưng đừng chỉ đến đây để chụp một bức ảnh trên con đường nổi tiếng. Hãy dành thời gian đi bộ chậm hơn, khám phá những con đường nhỏ và nhìn cách cảnh vật thay đổi theo ánh sáng. Nếu chỉ có một ngày, Nami Island có thể kết hợp cùng các điểm tham quan quanh khu vực Seoul để tạo thành một chuyến đi trong ngày khá thuận tiện. Số 7. Seoul. Nếu những địa điểm trước cho chúng ta thấy một Hàn Quốc yên bình, Seoul lại chứng minh điều ngược lại. Đây là nơi quá khứ và tương lai gần như va vào nhau trên cùng một khung hình. Buổi sáng, bạn có thể đứng trước Gyeongbokgung, một cung điện được xây từ năm 1395 dưới thời Joseon. Vài con phố phía sau là Bukchon với những mái nhà hanok truyền thống. Và chỉ một quãng đường nữa, những tòa nhà hiện đại, màn hình khổng lồ và dòng người liên tục nhắc bạn rằng mình đang ở một trong những đô thị năng động nhất châu Á. Điều thú vị là vẻ đẹp của Seoul không nằm ở một địa danh duy nhất, nó nằm trong sự tương phản. Một cánh cổng cổ giữa những tòa nhà hiện đại, một con phố nhỏ bên cạnh những đại lộ rộng, một quán ăn truyền thống dưới ánh đèn của thành phố hiện đại. Nếu đây là lần đầu đến Hàn Quốc, Seoul gần như là điểm khởi đầu lý tưởng để hiểu đất nước này trước khi đi sâu hơn vào thiên nhiên và lịch sử. Korea Tourism Organization hiện vẫn đưa hệ thống các cung điện Seoul vào nhóm những điểm tham quan tiêu biểu của Hàn Quốc. Số 6. Busan. Từ Seoul, hãy đi về phía biển. Busan mang một năng lượng hoàn toàn khác. Đây là thành phố cảng, nơi những dãy núi đổ xuống gần biển, nơi những bãi cát rộng mở ra trước đường chân trời và nơi các khu dân cư nhiều màu sắc bám theo sườn đồi. Haeundae cho bạn cảm giác của một đô thị biển hiện đại. Gamcheon lại giống một bức tranh nhiều màu được xếp trên triền núi. Còn Haedong Yeonggumsa tạo ra một trong những khung cảnh đặc trưng nhất của Busan, khi một ngôi chùa hướng ra biển thay vì nằm sâu trong núi như hình ảnh thường thấy. Chính sự tương phản này khiến Busan rất dễ kể chuyện bằng hình ảnh, núi, biển, thành phố, văn hóa và cuộc sống địa phương cùng xuất hiện trong một không gian. Korea Tourism Organization cũng nhấn mạnh Busan sở hữu những bãi biển nổi tiếng nằm giữa núi và biển, tạo nên những góc nhìn rất đặc trưng của thành phố. Số 5. Gyeongju. Nhưng nếu muốn tìm một nơi mà lịch sử Hàn Quốc hiện diện rõ ràng nhất, hãy đến Gyeongju. Có một thời,
Đây là trung tâm của Vương quốc Sinla, một triều đại tồn tại trên bán đảo Triều Tiên trong gần 1.000 năm. Ngày nay, dấu vết của thời đại ấy vẫn nằm rải rác trong thành phố, những ngôi mộ hoàng gia phủ cỏ xanh, những di tích cung điện, đền chùa, tượng đá và những công trình cổ nằm giữa cảnh quan hiện đại. UNESCO ghi nhận Gyeongju Historic Areas vì sự tập trung đặc biệt của các di sản Phật giáo và dấu tích văn hóa Sinla, đặc biệt từ thế kỷ thứ 7 đến thế kỷ thứ 10. Nhưng điều khiến Gyeongju hấp dẫn với người làm phim lại là ánh sáng. Ban ngày, những ngọn đồi mộ cổ tạo nên một khung cảnh rất tĩnh. Khi đêm xuống, Donggung Gonji phản chiếu ánh sáng của những công trình cổ trên mặt nước, biến một thành phố lịch sử thành một khung cảnh gần như siêu thực. Nếu Seoul là Hàn Quốc hiện đại, thì Gyeongju giống như ký ức của cả một nền văn minh được giữ lại giữa đời sống hôm nay. Số 4. Vườn quốc gia Seoreksan. Và rồi Hàn Quốc bắt đầu thay đổi diện mạo. Seoreksan hiện lên như một bức tường đá khổng lồ ở phía đông bắc đất nước. Những đỉnh núi sắc nét, thung lũng sâu, rừng cây và các khối đá tạo nên một trong những cảnh quan núi nổi bật nhất Hàn Quốc. Đê Trong Bông, đỉnh cao nhất của Seoreksan, cao 1.707 m so với mực nước biển. Khu vực này có nhiều tuyến đường trekking với độ dài và độ khó khác nhau, vì vậy bạn không nhất thiết phải là một người leo núi chuyên nghiệp mới có thể trải nghiệm nó. Nhưng Seoreksan đặc biệt nhất vào mùa thu, khi rừng cây chuyển sang vàng, cam và đỏ, những vách đá xám nổi bật giữa biển màu sắc. Còn mùa đông, tuyết biến toàn bộ dãy núi thành một khung cảnh lạnh và gần như tối giản. Nếu trekking, hãy kiểm tra thời tiết và tình trạng đường trước khi đi, mang giày có độ bám tốt, đủ nước và quần áo phù hợp. Với người muốn trải nghiệm thoải mái, nên dành ít nhất 1 ngày, còn nếu muốn chinh phục những tuyến dài hơn, 2 ngày sẽ hợp lý hơn. Và từ đây, chúng ta chuẩn bị bước sang một nơi còn đặc biệt hơn, bởi cảnh đẹp tiếp theo không chỉ do núi tạo ra. Ở vị trí thứ 3 là một nơi mà con người đã biến đá, kiến trúc và niềm tin thành nghệ thuật. Bulguksa và Seokguram nằm trên sườn núi Tohamsan, gắn với thời kỳ Sinla từ thế kỷ thứ 8. Bulguksa nổi bật với những sân đá, cầu đá và 2 ngôi tháp nổi tiếng. Còn bên trong Seokguram là một tượng Phật bằng đá granite có quy mô monumental, hướng về phía biển. UNESCO công nhận quần thể này là một kiệt tác của nghệ thuật Phật giáo Đông Á và ghi danh vào danh sách di sản thế giới năm 1995. Nhưng điều đáng kinh ngạc không chỉ nằm ở tuổi đời. Seokguram là một hang nhân tạo được xây dựng bằng đá, với mái vòm và các khối đá được ghép theo một kỹ thuật đáng chú ý. Khi bước vào không gian này, cảm giác không giống đang đứng trước một công trình du lịch, mà giống như đang bước vào một phần rất sâu của lịch sử Hàn Quốc. Đây là nơi nên đi chậm, quan sát kỹ và để kiến trúc tự kể câu chuyện của nó. Số 2. Jeju, hòn đảo của núi lửa. Và bây giờ, chúng ta đến nơi mà nhiều người nghĩ tới đầu tiên khi nhắc về cảnh đẹp Hàn Quốc, Jeju. Nhưng nếu chỉ gọi Jeju là một hòn đảo nghỉ dưỡng, chúng ta đang bỏ lỡ phần thú vị nhất. Bởi bên dưới những cánh đồng xanh, những con đường ven biển và những bãi đá đen là dấu vết của hoạt động núi lửa đã định hình toàn bộ hòn đảo. UNESCO ghi danh Jeju Volcanic Island and Lava Tube dựa trên 2 giá trị nổi bật về cảnh quan và địa chất. Di sản này bao gồm 3 thành phần chính: Hallasan, hệ thống ống dung nham Gyeongmunorium và Seongsan Ilchulbong. Hallasan cao 1.947 m, là ngọn núi cao nhất Hàn Quốc. Còn Seongsan Ilchulbong trông như một pháo đài mọc lên từ biển, thực chất là một nón túp được hình thành bởi hoạt động núi lửa dưới biển. Và bên dưới lòng đất, hệ thống hang dung nham Gyeongmunorium tạo nên một thế giới hoàn toàn khác với những bức tường đá núi lửa tối màu và các cấu trúc khoáng chất đặc biệt. Chính vì vậy, Jeju không chỉ đẹp ở nơi ánh sáng chiếu tới, nó đẹp cả ở những gì nằm dưới chân chúng ta. Nếu có khoảng 3 ngày, bạn có thể trải nghiệm tương đối tốt những khu vực nổi bật của đảo, còn muốn đi chậm, khám phá bờ biển và trekking, 4 đến 5 ngày sẽ thoải mái hơn. Mùa xuân nổi bật với hoa và màu xanh, mùa hè phù hợp với trải nghiệm biển, mùa thu có thời tiết dễ chịu và mùa đông lại mang đến một Hallasan hoàn toàn khác. Nhưng nếu phải chọn một hình ảnh duy nhất đại diện cho vẻ đẹp Hàn Quốc, tôi sẽ chọn khoảnh khắc mặt trời mọc trên Seongsan Ilchulbong. Trước mắt là biển, sau lưng là hòn đảo, và giữa hai khoảng không ấy là một khối núi lửa có hình dáng gần như không giống bất kỳ nơi nào khác. Seongsan cao khoảng 180 m so với mực nước biển, và phần miệng núi lửa hiện nay là dấu tích còn lại sau quá trình hình thành và xói mòn. Khi ánh sáng đầu tiên xuất hiện, những lớp địa chất trên sườn núi bắt đầu hiện rõ, còn mặt biển phía trước chuyển từ xanh đen sang vàng cam. Đó là khoảnh khắc khiến người ta hiểu vì sao thiên nhiên có thể trở thành một điểm đến du lịch mà không cần bất kỳ công trình nhân tạo nào. Và Jeju còn có một điều rất đáng nhớ, cùng một hòn đảo, bạn có thể nhìn thấy biển, rừng, núi, hang dung nham và những cảnh quan núi lửa chỉ trong một chuyến đi.
UNESCO thậm chí mô tả Jeju là một trong những ví dụ nổi bật về cảnh quan núi lửa và hệ thống hang dung nham. Vì vậy, Jeju không đứng đầu danh sách này chỉ vì nó đẹp. Nó đứng đầu bởi ở đây, cảnh đẹp còn kể được câu chuyện về cách trái đất từng thay đổi. Điều thú vị nhất sau hành trình này có lẽ không phải là địa điểm nào đẹp nhất, mà là việc Hàn Quốc có quá nhiều phiên bản của chính mình. Có Seoul hiện đại và không ngủ, có Busan của biển và những ngọn núi, có Gyeongju lưu giữ dấu vết của một nền văn minh kéo dài gần 1.000 năm, có Seoul Reksan mạnh mẽ và hoang dã, có Sancheon yên bình giữa những cánh đồng lau, và có Jeju, nơi cả hòn đảo giống như một trang sách địa chất khổng lồ, mỗi nơi đẹp theo một cách khác nhau. Và chính sự khác biệt ấy khiến một chuyến đi Hàn Quốc có thể thay đổi hoàn toàn chỉ sau vài giờ di chuyển. Có lẽ đó cũng là lý do Hàn Quốc luôn khiến người ta muốn quay lại, không phải vì đã nhìn thấy tất cả, mà bởi sau mỗi chuyến đi, bạn lại phát hiện ra một Hàn Quốc khác đang chờ mình ở phía trước. Nếu phải chọn một nơi để bắt đầu hành trình này, bạn sẽ chọn Jeju, Seoul, Busan hay Gyeongju. Hãy để lại lựa chọn của bạn. Và nếu bạn muốn tiếp tục khám phá những nơi đẹp nhất trên bản đồ, Mê Du Lịch sẽ còn đưa bạn đến những hành trình tiếp theo.